Trong video này, chúng ta sẽ bắt đầu phát triển một loại hệ thống gợi ý thứ hai được gọi là thuật toán lọc dựa trên nội dung. Để bắt đầu, hãy so sánh và đối chiếu phương pháp lọc cộng tác mà chúng ta đã xem xét cho đến nay với phương pháp lọc dựa trên nội dung mới này. Hãy xem xét. Với lọc cộng tác, phương pháp chung là chúng tôi sẽ giới thiệu các mặt hàng cho bạn dựa trên xếp hạng của những người dùng đã đưa ra xếp hạng tương tự như bạn. Vì vậy, chúng tôi có một số người dùng đưa ra một số xếp hạng cho một số mặt hàng và thuật toán tìm ra cách sử dụng điều đó để giới thiệu các mặt hàng mới cho bạn. Ngược lại, lọc dựa trên nội dung có một cách tiếp cận khác để quyết định những gì sẽ giới thiệu cho bạn. Thuật toán lọc dựa trên nội dung sẽ giới thiệu các mặt hàng cho bạn dựa trên các đặc điểm của người dùng và đặc điểm của các mặt hàng để tìm ra sự phù hợp. Nói cách khác, nó đòi hỏi phải có một số đặc điểm của mỗi người dùng cũng như một số đặc điểm của mỗi mặt hàng, và nó sử dụng các đặc điểm đó để cố gắng quyết định mặt hàng nào và người dùng nào có thể phù hợp với nhau. Với thuật toán lọc dựa trên nội dung, bạn vẫn có dữ liệu mà người dùng đã xếp hạng một số mặt hàng. Vì vậy, với lọc dựa trên nội dung, chúng tôi sẽ tiếp tục sử dụng ANI key để biểu thị liệu người dùng key có xếp hạng mặt hàng Y hay không, và chúng tôi tiếp tục sử dụng II key để biểu thị xếp hạng mà người dùng key đã cho mặt hàng Y nếu nó được xác định. Nhưng chìa khóa của lọc dựa trên nội dung là chúng ta sẽ có thể tận dụng tốt các đặc điểm của người dùng và của các mặt hàng để tìm ra sự phù hợp tốt hơn so với cách tiếp cận lọc cộng tác thuần túy có thể. Hãy xem xét cách hoạt động của nó. Trong trường hợp giới thiệu phim, đây là một số ví dụ về các đặc điểm. Bạn có thể biết tuổi của người dùng, hoặc bạn có thể có giới tính của người dùng. Đây có thể là một đặc điểm một nóng quân hát, tương tự như những gì bạn đã thấy khi chúng ta nói về cây quyết định, nơi bạn có thể có một đặc điểm một nóng với 3 giá trị dựa trên việc giới tính tự nhận của người dùng là nam hay nữ hay không xác định hoặc. Và bạn có thể biết quốc gia của người dùng. Vì vậy, nếu có khoảng 200 quốc gia trên thế giới, thì đây sẽ là một đặc điểm một nóng với khoảng 200 giá trị có thể. Bạn cũng có thể xem xét các hành vi trong quá khứ của người dùng để xây dựng vector đặc điểm này. Ví dụ, nếu bạn nhìn vào 1.000 bộ phim hàng đầu trong danh mục của bạn, bạn có thể xây dựng 1.000 đặc điểm cho bạn biết trong số 1.000 bộ phim phổ biến nhất trên thế giới, người dùng đã xem những bộ phim nào. Và trên thực tế, bạn cũng có thể lấy xếp hạng mà người dùng có thể đã đưa ra để xây dựng các đặc điểm mới. Vì vậy, hóa ra, nếu bạn có một tập hợp phim và nếu bạn biết thể loại của mỗi bộ phim, thì xếp hạng trung bình cho mỗi thể loại mà người dùng đã đưa ra. Vì vậy, trong số tất cả các bộ phim lãng mạn mà người dùng đã xếp hạng trung bình là bao nhiêu? Trong số tất cả các bộ phim hành động mà người dùng đã xếp hạng trung bình là bao nhiêu? Và cứ tiếp tục như vậy cho tất cả các thể loại khác. Đây cũng có thể là một đặc điểm mạnh mẽ để mô tả người dùng. Một điều thú vị về đặc điểm này là nó thực sự phụ thuộc vào xếp hạng mà người dùng đã đưa ra, nhưng điều đó không có gì sai cả. Xây dựng một vector đặc điểm phụ thuộc vào xếp hạng của người dùng là một cách hoàn toàn tốt để phát triển một vector đặc điểm để mô tả người dùng đó. Vì vậy, với những đặc điểm như thế này, sau đó, bạn có thể đưa ra một vector đặc điểm x chỉ số dưới u. U là viết tắt của người dùng, chỉ số trên key cho người dùng key. Tương tự, bạn cũng có thể đưa ra một tập hợp các đặc điểm cho mỗi bộ phim hoặc cho mỗi mặt hàng, chẳng hạn như năm sản xuất của bộ phim là năm nào, thể loại hoặc các thể loại của bộ phim đã biết là gì. Nếu có các bài phê bình của các nhà phê bình về bộ phim, bạn có thể xây dựng một hoặc nhiều đặc điểm để nắm bắt điều gì đó về những gì các nhà phê bình đang nói về bộ phim. Hoặc một lần nữa, bạn có thể thực sự lấy xếp hạng của người dùng về bộ phim để xây dựng một đặc điểm, chẳng hạn như xếp hạng trung bình của bộ phim này. Đặc điểm này, một lần nữa, phụ thuộc vào xếp hạng mà người dùng đã đưa ra. Nhưng một lần nữa, điều đó không có gì sai cả. Bạn có thể xây dựng một đặc điểm cho một bộ phim nhất định phụ thuộc vào xếp hạng mà bộ phim đã nhận được, chẳng hạn như xếp hạng trung bình của bộ phim. Hoặc nếu bạn muốn, bạn cũng có thể có xếp hạng trung bình cho mỗi quốc gia hoặc xếp hạng trung bình cho mỗi nhóm người dùng, v.v. để xây dựng các loại đặc điểm khác của phim.
Và vì vậy, với điều này, đối với mỗi bộ phim, sau đó bạn có thể xây dựng một vector đặc điểm mà tôi sẽ ký hiệu là x chỉ số dưới m, là viết tắt của phim và chỉ số trên y cho phim y. Với các đặc điểm như thế này, nhiệm vụ để cố gắng tìm ra liệu một bộ phim y nhất định có phù hợp với người dùng Key hay không. Lưu ý rằng các đặc điểm người dùng và đặc điểm phim có thể rất khác nhau về kích thước. Ví dụ, có thể các đặc điểm người dùng có thể là 1.500 số, và các đặc điểm phim có thể chỉ là 50 số, và điều đó cũng không sao cả. Trong lọc dựa trên nội dung, chúng ta sẽ phát triển một thuật toán học cách so khớp người dùng và phim. Trước đây, chúng tôi đã dự đoán xếp hạng của người dùng ghi cho phim y là W ghi chấm tích của x y cộng với b ghi. Để phát triển lọc dựa trên nội dung, tôi sẽ loại bỏ b ghi. Hóa ra điều này sẽ không ảnh hưởng đến hiệu suất của lọc dựa trên nội dung. Thay vì viết W ghi cho người dùng ghi và XY cho phim y, thay vào đó tôi sẽ thay thế ký hiệu này bằng V ghi. UV ở đây là viết tắt của một vector. Nó sẽ là một danh sách các số được tính toán cho người dùng ghi, và chỉ số dưới U ở đây là viết tắt của người dùng. Và thay vì XY, tôi sẽ tính toán một vector riêng biệt, chỉ số dưới M, cái này là viết tắt của phim, và cho phim Y là chỉ số trên. Vì vậy, VQU là một vector, đó là một danh sách các số được tính từ các đặc điểm của người dùng ghi và VIM là một danh sách các số được tính từ các đặc điểm như những đặc điểm bạn đã thấy trong slide trước của phim Y. Và nếu chúng ta có thể đưa ra một lựa chọn thích hợp cho các vector VQU và VIM này, thì hy vọng tích vô hướng giữa hai vector này sẽ là một dự đoán tốt về xếp hạng mà người dùng ghi cho phim Y, chỉ để minh họa những gì một thuật toán học có thể đưa ra. Nếu VU đó là một vector người dùng, hóa ra để nắm bắt sở thích của người dùng, giả sử là 4.9, 0.1 và cứ tiếp tục như vậy, danh sách các số như vậy, và số đầu tiên thể hiện mức độ họ thích phim lãng mạn. Và sau đó số thứ hai thể hiện mức độ họ thích phim hành động, và cứ tiếp tục như vậy. Và VM, vector phim là 4.5, 0.2 và cứ tiếp tục như vậy. Với những con số này thể hiện mức độ đây là một bộ phim lãng mạn, mức độ đây là một bộ phim hành động, và cứ tiếp tục như vậy. Khi đó, tích vô hướng, nhân các danh sách số này theo từng phần tử và sau đó lấy tổng, hy vọng sẽ cho biết mức độ người dùng cụ thể này sẽ thích bộ phim cụ thể này. Vì vậy, thách thức là với các đặc điểm của người dùng, chẳng hạn XQ, làm thế nào chúng ta có thể tính toán vector VQ này đại diện một cách ngắn gọn hoặc xúc tích cho sở thích của. Và tương tự với các đặc điểm của một bộ phim, làm thế nào chúng ta có thể tính toán VIM? Lưu ý rằng trong khi XU và XM có thể khác nhau về kích thước, một cái có thể là một danh sách rất dài các số, một cái có thể là danh sách ngắn hơn nhiều, V ở đây phải có cùng kích thước. Bởi vì nếu bạn muốn lấy tích vô hướng giữa VU và VM, thì cả hai phải có cùng chiều, chẳng hạn như có thể cả hai đều là giả sử 32 số. Vì vậy, để tóm tắt lại, trong lọc cộng tác, chúng ta có số lượng người dùng đưa ra xếp hạng cho các mặt hàng khác nhau. Ngược lại, trong lọc dựa trên nội dung, chúng ta có các đặc điểm của người dùng và đặc điểm của các mặt hàng, và chúng ta muốn tìm cách tìm ra sự phù hợp giữa người dùng và các mặt hàng. Và cách chúng ta sẽ làm như vậy là tính toán các vector này, VU cho người dùng và VM cho các mặt hàng, cho phim, và sau đó lấy tích vô hướng giữa chúng để cố gắng tìm ra sự phù hợp. Làm thế nào để chúng ta tính toán VU và VM? Hãy xem xét điều đó trong video